That cannot be documented thoroughly in the last 3 to 4 years, which is to say that the organization needs a better accounting system. They need an accounting system. That's apparent through this whole process. So that information needs to come forward. I apologize, I'll be more brief. It's okay. So with the question of transparency on both sides, the city is more than willing to provide that information. The CPA of your own organization has given that information as soon as the lack of documentation. We as a city have a high standard of accountability to account for money that we are dealing with people and organizations we're doing with. I'd like to translate some of those words back into Vietnamese. Chú đã nói là thành phố đó thì có hai việc để chú ý. Việc về chi phí đó thì thành phố có đã tìm hiểu và research và tìm những cái số mà thành phố nghĩ là nó đúng cho cái tiền chi phí mà tụi em phải trả. Cho nên nếu mà quý vị muốn xem cái đó thì họ có thể trình bày ra được. Còn về phần cái record đó, về phần những cái giấy tờ mà tụi em phải trình ra cho CPA đó thì cái đó họ yêu cầu phải rất là rõ ràng, và họ khuyên là tụi em cần phải có một cái system, một cái hệ thống accounting, kế toán cho nó rõ ràng và chính xác hơn, để sau này mình không có cái sự hiểu lầm như thế này. Và tụi em cũng muốn giống như là thay mặt cho Tổng hội, tại vì hai năm vừa rồi em làm office manager ở Tổng hội Sinh viên, thì trong 2 năm mà em đã làm thì em thấy Tổng hội rất là cố gắng giữ gìn record, và tụi em mỗi năm đều tìm cách để làm cho những cái giấy tờ nó rõ ràng hơn và dễ dàng cho cộng đồng chấp nhận. Cho nên tụi em cũng có giấy tờ có thể trình bày ra cho quý vị được, nhưng mà kẹt đó là cái giấy tờ của tụi em làm nó không có đúng chính xác những cái giấy tờ mà thành phố đòi hỏi. Tụi em có những cái số đó, có những cái information đó, nhưng mà cái sự trình bày nó không có theo cái standard của thành phố, cho nên tụi em bị lao vào cái situation này. Yeah. One other point. I'd like to say, moving forward, what we had proposed as a city was to instill accounting practices and systems in this agreement, which is for the betterment of your own organization. Frankly, if we move forward, that was one of the negotiating points, to tighten up the accounting, provide an adequate accounting system. And that's just part of it. We talked about the finances of the city. The city has supported the Tet Festival for the last 10 plus years. In that time, in essence, we've been subsidizing it through our budget, where it says starting out at $30,000 to $40,000, we've captured all our costs, actually $105,000. So over the last decade, we've spent close to over $800,000 in supporting the Tet Festival. So we do that for a reason. We do want a Tet Festival. I want a Tet Festival. We just have to work it out through an agreement and the financing. So through these negotiations, it's gone back and forth. I'm sorry to say, maybe it's gotten to a stage where we're in an impasse from a financial point, but we can document, and we do have legitimate costs as a city. Just as we have other festivals, we have to charge them for their costs in the city as well. We want to continue our festivals, but we have to be able to have them pay for themselves. The burden can't be on the taxpayers of Garden Grove. It has to be through the festival itself, and making money and compensating or paying back the city for the city costs. So that's two of our points, was the accountability, and the other one was the finances. So I just want to make those points. And speaking for myself, and I think Councilman Vaughn, we do want a festival to continue on in Garden Grove. We just have to work on the details. And sorry to say, we're at this impasse where you won't be coming back. I want to welcome you back. Wherever you go, you're going to realize these same costs. They're going to happen in the future, not with just the city of Garden Grove, but wherever you go.
we want you to be here. I want you to be here. So it's tough that it's gotten to this point, but I think I'm an optimist. I hope you come back. Well, or hope some other 11th hour provision can come forward from the organization to keep it going. But that's some of the details of the negotiations that we've gone through. And so I want to be positive and work forward either this year or some other year where you come back and see the program. Lần nữa, chúng em trước khi cho Helen nói chuyện qua tiếng Anh, before Helen can speak some in English, xin quý vị lưu ý rằng cái vấn đề tài chánh này sẽ không là một cái vấn đề nếu mà chúng em chấp nhận cái con số đòi hỏi của họ từ ban đầu. Nhìn dễ là như vậy. Từ cái đó là chúng em quý vị muốn biết cái chuyện đó. Con số tiền mà chúng em không chấp nhận, bởi vì vậy đó là một cái vấn đề tài chánh, vì chúng em không có chấp nhận cái con số tiền 75.000 từ ban đầu. Bởi vì vậy chúng ta có cái trường hợp ngày hôm nay. Okay. Và chúng em cảm thấy là mình có thể giải thích thêm, nhưng mà chỉ còn có vài phút nữa là chúng em muốn kết thúc cái chương trình này để cho các anh chị em trong đoàn thanh niên phe màu trâu tổ chức cái buổi lễ của họ. Thì Helen, as a finance director, Helen có thể cho quý vị biết về những cái confusion hay là những clarification mà Helen muốn đưa ra. Please, about that, we do and we have been agreed to pay full cost recovery. It wasn't just that, as Billy has stated. But with the CPA, we have sent in everything that he has requested. And we do have documentation for these numbers, but for the fact that he requested different documentation. So since it was a little bit different from how he wanted it and what we had, he didn't accept them as supporting documentation. So with that now that we learned that why or what was missing for him, we're using that and improving on our future accounting, ensuring that our accounting system is more foolproof and updating what we need to update, and continue on so that our finance are transparent for the city and our community. Dạ vâng. Chúng em muốn nói lại, tóm tắt lại là thành phố nói về cái vấn đề tài chánh. Chúng em xin lặp lại là chúng em làm việc hết mình để mà đưa cho họ những cái tài chánh cần thiết. Tuy nhiên những cái tờ giấy đó nó không phải là đủ là một cái supporting document mà theo cái standard của cái người CPA. Bởi vì vậy mà khi cái nói là chúng em không làm cái này không cái nọ, nhưng mà khi mà người ta nói là chúng em không có nộp cái bank statement hay cái gì đó, những cái đó rất là dễ thưa quý vị, rất là dễ để lấy. Quý vị có thể dùng phone của mình để lên lấy cái bank statement của mình. Và nhưng mà nói chung là Tổng hội sinh viên, những cái chuyện này nó không có khó cho Tổng hội sinh viên. Nếu mình cần cái gì đó thì mình cứ làm việc với cái ban chấp hành cũ để mình lấy những cái con số này ra. Rồi một lần nữa, cái chuyện này không phải là về tài chánh, tại vì chúng em không chấp nhận từ ban đầu về cái sự đòi hỏi của người thị trưởng Garden Grove về cái Viện Bảo tàng Việt Nam là $75.000 từ bên đó bên đó. Tôi chỉ có một cái câu rất ngắn một phút là thôi. Kính thưa quý vị, chúng tôi làm cho Đài Radio Sài Gòn TV và đồng thời cho Vietnamese Radio, và chúng tôi nhận cả trên các ngàn cái điện thoại là chúng tôi người ta muốn biết rõ ràng giữa Tổng hội sinh viên và hội đồng thành phố Garden Grove. Rồi chúng tôi sẽ nhận, hy vọng chúng tôi mời quý vị vào thành phố Garden Grove live on TV show on Thursday, vào ngày thứ Năm tới đây từ 7 giờ đến 8 giờ, nếu quý vị bằng lòng, để cho tất cả mọi người được hiểu rõ về vấn đề mà hiện tại giữa thành phố Garden Grove và Tổng hội sinh viên. Hi, discussor, we receive a lot of phone call and email. We're from the Radio Saigon TV and Vietnamese Radio 4080 AM. Every single night, 10 p.m. to 12 a.m. So we would like to ask you to be on air and also show live TV
for everybody can know exactly the real situation between the Garden Grove City and Tổng Hội Sinh Viên. If you appreciate and accept that, we invite you to come on the video side on TV from 7 p.m. to 8 p.m. This Thursday, and we got a nice show for you. Thanks so much. Một lần nữa, chúng em biết được rằng the decision from the city belongs to the council members. Sự quyết định là bởi những các thành viên nằm trong ban hội đồng thành phố. Quý vị có thể quyết định được, và chúng em mong rằng quý vị có thể hiểu được cho cái vấn đề của cộng đồng, mà trong tương lai có thể giúp chúng em có bị rơi vào cái trường hợp là vì tài chánh mà nêu lên lý do là không có chấp nhận. Xin quý vị hiểu biết là từ ban đầu vì chúng em không chấp nhận cái tiền cho Viện Bảo tàng Việt Mỹ mà hai hội đồng thành phố, hai người trong hội đồng thành phố nằm trên ban chấp hành muốn chúng em tăng cái tiền vé và đưa cái tiền đó, khi mà chuyện đó không được đưa ra, không được theo ý muốn của họ, thì họ mới biện những cái cớ này lên để mà bắt chúng em trả. Thì xin quý vị hãy ấy lại. Nhưng moving on forward, chúng em sẽ cố gắng làm sao tiếp tục cái văn hóa của người Việt Nam, sẽ không bao giờ bỏ rơi những các bạn trẻ, và niềm hy vọng sẽ có ở đó. Và mong rằng Hội Tết Sinh Viên lần thứ 33 năm Giáp Ngọ này với chủ đề là mùa xuân mới, a new spring, là một cái chapter mới cho Hội Tết Sinh Viên năm nay. Và mong rằng sau đây quý em sẽ có những cái chi tiết, những cái câu trả lời sau này qua những cái press release chúng em sẽ có, và mong rằng quý vị sẽ có thể yểm trợ cho những công văn việc làm của chúng em. Và chúng em xin hứa rằng mình sẽ tiếp tục phục vụ cho cộng đồng, bỏ những mồ hôi nước mắt của mình ra để mà tiếp tục làm những công việc này. Và qua những cái bài học quá khứ mình sẽ tiếp tục làm cho nó hay hơn và cho nó rõ ràng hơn. Vâng, xin cảm ơn quý vị. Alright, just like Billy said, on behalf of UVSA e-board, I would like to say thank you for coming to this press conference. I know it's a Saturday and you have other stuff to do. Thank you for coming. Thank you for all the support. And I'll have Phong talk. Trước khi mà hội chợ chấm dứt thì Phong cũng xin được một phút để kính mời tất cả quý cô chú bác cũng như các anh chị em. Ngày hôm nay đoàn thanh niên Phan Bội Châu, sở dĩ mà quý vị thấy mà các anh em làm gấp như vậy đằng sau bức tường cái màn này là cái gì đó, thì ngày hôm nay chúng em có buổi lễ giỗ cụ Phan Bội Châu, là một nhà ái quốc, một nhà cách mạng lão thành. Và xin quý vị nén lại, lát tới đây 2 giờ thì chương trình ở đây sẽ bắt đầu với lễ giỗ cụ Phan Bội Châu và ra mắt ban chấp hành đoàn thanh niên Phan Bội Châu. Xin cảm ơn quý vị. Dạ vâng, và trả lời đến đây câu trả lời chấm dứt, và chúng em mong rằng những cái câu hỏi vừa được nêu ra chúng em sẽ đem lại cho ban chấp hành để mà ban chấp hành có thể make the decisions. We will bring all the questions you have for us back to the executive board officer to make the decision trong những ngày sắp đến. Những câu hỏi và những đề nghị của quý vị chúng em sẽ một lần nữa bàn lại với ban chấp hành. Xin cảm ơn quý vị. Alright, thank you. At this time, this concludes the press conference, so thank you for coming and hope you have a great day.